Tôi xin chân thành chia sẻ nỗi buồn sâu sắc này cùng gia đình, gia quyến đồng chí. Thưa đồng chí Lê Ngọc Sinh, cả quãng đời từ tuổi thanh xuân cho đến giờ phút từ biệt này, đồng chí đã tận tâm, tận lực phục vụ lý tưởng cách mạng của Đảng, quan tâm đến nhân dân và chăm lo cho cuộc sống gia đình. Trong giờ phút vĩnh biệt Trần gian về nơi an nghỉ cuối cùng, xin đồng chí hãy thanh thản ra đi và nhận lại chúng tôi những tình cảm tha thiết từ tận đáy lòng mình. Chúng ta hãy dành một phút mặc niệm để vĩnh biệt một người thân, một đồng chí đã ra đi. Phút mặc niệm bắt đầu. Cảm ơn của gia đình. Kính thưa quý vị đại biểu, quý quan khách, kính thưa ông bà, cô chú, anh chị em bốn giường, bà con thân mình quyến thuộc gần xa, chồng cha ông của chúng tôi là ông Lê Ngọc Sinh, sinh năm 1931. Sau thời gian lâm bệnh, mặc dù được gia đình chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu, ông đã qua đời vào lúc 17 giờ 0 phút ngày 14 tháng 12 năm 2017, nhằm ngày 27 tháng 10 năm Đinh Dậu, tuổi thọ 87 tuổi. Thay mặt gia đình, chúng tôi xin trân trọng cảm ơn ông Trần Vinh Tuấn, Bí thư Đảng ủy phường, các ông bà trong ban tang lễ cùng gia quyến gia đình, thân gia, cô chú anh chị em xóm giềng, bà con thân bình quyến thuộc gần xa đã đến viếng, chia buồn và tiễn đưa chồng cha ông chúng tôi về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin cảm ơn ban tang lễ, các ngành đoàn thể phường một gia đã tận tình hỗ trợ giúp đỡ gia đình chúng tôi tổ chức lễ tang được chu đáo, trang trọng. Trong lúc đang gia bối rối có điều gì sơ suất, gia đình mong nhận được sự cảm thông và lượng lớn, xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn gia đình. Tiếp theo chương trình, chúng tôi xin trân trọng kính mời đồng chí Trần Văn Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân phường đến thắp nén nhang viếng đồng chí Lê Ngọc Sinh lần cuối. Xin kính mời đồng chí. Thank you.
trời soi một kiếp dòng chơi hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi ôi cát bụi mệt nhoài tiếng đồng nào gõ nhịp khôn nguôi bao nhiêu năm làm kiếp con người trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá bụi xin úp mặt bụi ngồi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui cùng rừng nào mực nào xóa bỏ không ai mặt trời nào ôi
này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt vui ngồi từng ngày qua mọi ngóng tin vui cùng rừng nào. Phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Một kiếp dòng chơi hạt bụi nào